Mazda 2. Mazda 2 đến lắp ráp ở Thaco Trường Hải. Mời các bạn xem qua. Xe đẹp nhỉ. Dáng dấp của Mazda 6 nhưng mà phiên bản thu gọn. Có đèn bi salon. Trông rất ngầu. Thật. Và con này bản số tự động, đèn chiếu hậu tích hợp trên gương.